Chào cô bác anh chị và các bạn đã trở lại với kênh YouTube của Vành Khuyên. Với thành phần nguyên liệu phổ biến rất dễ mua và công thức cũng như cách nấu nhanh, đơn giản, gọn lẹ. Hôm nay Vành Khuyên chia sẻ cho mình thêm một món chay ngon, đó là cà ri chay. Cà ri chay nó ngon giống như là cà ri mặn. Nếu như mình không muốn ăn thịt thì cùng nấu món này là sẽ thích liền ngay từ đầu luôn. Nấu cho các đám tiệc là lý tưởng, ăn với cơm, bún, bánh mì hoặc là sợi hủ tiếu cũng ngon nữa. Nước cà ri nó không có bị lền, khoai thì không bị rã và nó có cái độ bùi và béo. Hương vị rất đậm đà. Bây giờ sẽ cùng vào bếp và nấu liền với Vành Khuyên nè. Thành phần nguyên liệu và gia vị Vành Khuyên có để bên dưới video trong phần mô tả và cũng có để trên màn hình video ở từng công đoạn thực hiện. Vành Khuyên nói sơ qua vài nguyên liệu để cho mình chuẩn bị cho dễ hơn. Đầu tiên là Vành Khuyên nói về cái lá cà ri. Cái này là mình mua ở trong tiệm Á Châu đó, hoặc là tiệm nước ngoài cũng có luôn. Mình mua cái dạng khô, sau đó mỗi lần mình nấu chỉ vài lá thành thử ra, mình sẽ cho vào trong tủ đông đá. Hôm nay Vành Khuyên lấy khoảng 7-8 lá. Và nếu không có lá cà ri thì mình lấy cái lá nguyệt quế, tức là lá B. Hoặc là mình cũng có thể cho cả hai. Vành Khuyên lấy lá khô cho mình dễ làm nè, bởi vì mình mua ở đâu cũng có. Rồi ở đây là đại hồi hay là tây vị, lấy 2 cái xong mình rang rồi giã ra. Đây là 3 trái ớt khô. Mình có là 400ml nước cốt dừa. Vành Khuyên mua nước cốt dừa dạng creme đó. Nó có 88% chất béo. Mình cũng có củ hành tây với lại hành baro, tức là tỏi tây. Rau nêm thì mình có rau quế là ngon nhất, nhưng mà không có thì sẽ thế bằng ngò gai. Rồi thêm rau cà rí. Mình khuyên lấy 7 cho đến 8 lát hành baro, 8 khoanh nè. Sau đó mình sẽ bằm cho nhuyễn, không cần nhuyễn lắm. Cái hành baro thì cũng có người nói là ăn chay được, có người nói là ăn chay không được, tùy theo mình ha. Rồi đây là mình có cà rốt với lại sả tươi hoặc là sả đông đá cũng được. Mình khuyên lấy 3 cây này là cân được 70g. Sau đó mình đập cho nó ra cái hương. Cái này là mình mua đông đá để sẵn á. Rồi mình sẽ cắt khúc ra. Có thể tỉa hoa hoặc là mình cắt khúc như vậy. 120g cà rốt. Nếu mà nhà có tiệc mình nấu thì mình tỉa hoa cho nó đẹp. Nhưng mà Vành Khuyên nấu ở nhà ăn, thành thử mình chỉ cắt khúc như vậy. Đừng cắt mỏng quá, một chút nó mềm lắm. Mình nấu như vậy để cho nó chín cùng lúc với lại khoai. Đây là 280g nấm. Có thể nấu nấm rơm hoặc là nấm mỡ, bất cứ nấm gì cũng được. Mình khuyên nấu nấm đuôi gà. Nấm này nó bổ và mình nấu lên nó ngon nữa. Nấm này thì mình sẽ cắt lớn lớn, cắt khúc giống như Vành Khuyên ở đây nè, khoảng 2cm, hoặc là đốt ngón tay hay là đốt ngón tay rưỡi. Nếu mà nấm rơm thì khi mua mình chọn cái nấm búp thì mình nấu lên nó sẽ giòn và ngon, đừng chọn nấm nở. Cô bác anh chị em và các bạn mình thường nấu cái món này là mình chọn nấm tươi hay là nấm khô. Nhớ viết bình luận bên dưới cho Vành Khuyên biết nè. Theo Vành Khuyên thấy thì nấm tươi nó là ngon nhất. Ở đây là mình có khoai môn hoặc là khoai cao cũng được, với lại khoai lang. Mình nên mua khoai lang bí. Sau khi bào vỏ rửa sạch, cân được 350g khoai lang với lại 450g khoai môn. Tổng cộng là 800g hai loại. Mình sẽ ngâm trong nước để cho nó không có bị đen. Sau khi ngâm xong rửa rồi thì lúc này mình sẽ cắt ra. Và mình nên cắt lớn, tức là mình cắt khoảng 2 đốt ngón tay của mình hoặc là 2 đốt ngón tay rưỡi, 4 hoặc là 5cm như vậy nè. Để chút mình nấu cái khoai nó bùi và nó không có bị bở. Thật ra mình khuyên thích ăn cái khoai lang này lắm, bởi vì khi nấu lên nó có cái vị ngọt. Còn khoai môn thì nó cũng ngon, nhưng mà cũng có khi mình mua cái khoai môn nó không có ngon. Khoai mà màu tím thì mình thấy nó bùi và ngon hơn khoai này, cắt giống như là khoai lang luôn. Tiếp theo mình có 400g đậu hũ. Mình nên chọn cái loại đậu cứng. Nếu mà mua đậu chiên rồi thì mình rửa sạch, rồi sau đó mình cũng chiên lại.
cho 4 muỗng canh dầu ăn vào trong chảo. Chờ cho dầu nóng, mình sẽ cho vào đây 1/4 muỗng cà phê muối để giúp cho đậu nó có vị, đồng thời là chiên không có bị văng dầu. Mình khuyên cho đậu vô và chiên lửa lớn luôn. Mình chiên như vậy á, thì cái miếng đậu của mình bên ngoài nó cứng á, thì chút xíu sau mình nấu lên nó sẽ ngon. Ở bên trong bùi, còn bên ngoài nó cứng thì nó sẽ có độ dai. Sau khi chiên xong á, thì mình sẽ vớt ra và rũ cho nó chảy hết dầu. Mình cho ra ngoài cái tô hoặc cái thau nè. Tiếp theo mình cũng chiên lửa lớn khoai môn với lại khoai lang luôn. Để cho khoai có vị cũng như không bị văng dầu, mình cũng cho nửa muỗng cà phê muối, rắc đều lên, sau đó thì mình lật trở miếng khoai. Chiên khoai nó văng lắm, có thể lấy nắp mình đậy lại và chiên lửa lớn. Sau một lúc thì mình thấy nó nâu vàng, lúc đó mình sẽ lật trở. Và khi mình khuyên chiên thấy nó nâu vàng như vậy rồi nè, thì lúc này mình sẽ cho cà rốt vô. Khi mình cho cà rốt vô rồi thì mình cũng lật trở tiếp tục để cho nó nâu vàng các phía. Và lúc này khoai nó cũng chín một phần rồi, nó khoảng 50% chín rồi đó. Mình sẽ vớt ra và cho ra ngoài cái tô. Cô bác anh chị em và các bạn, mình nhìn thấy nó màu nâu như vậy nè, mình chiên như vậy nè, để chút nữa mình nấu á, khoai nó không có bị rã, giúp cho khoai bùi. Cái phần dầu còn lại trong chảo thì mình có thể giữ lại, rồi mình sẽ đi làm dầu màu điều. Nếu mà không có thì mình sẽ cho 2 muỗng cà phê hạt điều màu, mình cho vào đây để mình phi thơm. Mình khuyên để lửa trung bình, mình sẽ đảo như vậy nè, chờ cho đến khi nó ra màu. Sau đó mình khuyên mới cho qua cái rây. Mình sẽ để ở đây mình lắng, mình bỏ cái cặn đi, bởi vì cái hạt điều màu nó ra cái cặn lắm. Đó, quá chừng cặn đó. Muỗng canh rưỡi dầu màu điều này mình để vào trong chảo. Sau đó mình sẽ cho hết cái gia vị thơm vô. Hồi, 2 cái lá bê với lại 8 cái lá cà ri, 3 trái ớt khô. Mình khuyên sẽ đảo lửa trung bình nhỏ. Khi mình đảo lên mình khoảng 1 phút là mình thấy nó thơm rồi. Lúc này mình sẽ cho sả với lại hành baro cắt nhỏ vô. Tiếp tục mình sẽ đảo cho thơm. Mình không có cần đảo đến nâu vàng đâu, chỉ đảo cho thơm thôi. Và lúc này tắt lửa. Sau đó mình sẽ cho vào đây muỗng canh vuông đầy đường. Cái món này phải ngọt ngọt đó. Muỗng cà phê rưỡi muối. Muỗng cà phê bột nêm nấm hay là bột nêm chay. Chút xíu siêu bột ớt khô mà xay ra. 1/8 muỗng cà phê bột ngũ vị hương, ăn nhiều được thì mình cho nhiều. Còn đây là bột cà ri, mình mua ở đâu cũng có hết á. Mình cho 1/2 muỗng cà phê. Với lại 1/8 muỗng cà phê bột nghệ. Rồi 1/2 muỗng cà phê bột ớt cho nó có màu đẹp. Tất cả gia vị này mình sẽ đảo chung lại. Và cho vào đây 2 muỗng canh nước. Lúc này mình sẽ để lửa trung bình. Đảo cho gia vị nó đều và tan. Rồi mình sẽ cho tất cả vô nè. Khoai, đậu hũ. Và với cái nấm này thì mình khuyên cho vô luôn ngay từ lúc đầu luôn. Còn nếu nấm rơm hay là những cái nấm nhỏ thì mình sẽ cho sau. Bởi vì cái nấm này mình nấu càng lâu nó càng ngon. Rồi mình sẽ đảo ở lửa trung bình nhỏ. Mình đảo một lúc khoảng 2 phút cho nó thấm đều. Rồi bây giờ mình sẽ tăng lửa lớn lên và mình sẽ xào. Tức là mình sẽ chiên đó. Mình khuyên xào khoảng 2 hoặc là 2 phút rưỡi, 2 phút 30 giây đó. Thì lúc này mình đã thấy nó đều như vậy rồi. Lúc này mình sẽ cho 200ml nước cốt dừa. Và mình nên lấy cái dừa, cái nước á. Còn cái cốt mình sẽ chừa lại. Bởi vì cái cốt mà mình nấu lâu á, nó sẽ bị gắt dầu. Với lại nó không có béo nữa.
Tiếp theo mình khuyên cho vào đây 1 lít nước. Mình sẽ cho xăm xắp. Nếu mà mình ăn bánh mì thì cũng có thể cho 1 lít mốt. Nhưng mình khuyên thấy như vậy là vừa. Rồi mình để ở đây mình nấu. Lúc này mình sẽ đi chuẩn bị rau thơm để mình nêm. Như Bình Khuyên có nói là nên cho cái rau quế, rau húng quế thì nó ngon hơn. Sau khi nấu được 7 phút thì mình cho 3 lát hành baro, 2 muỗng cà phê đường. Tùy theo khẩu vị gia đình mình có thể gia giảm. Như Bình Khuyên có chia sẻ là món cà ri nó phải có cái vị ngọt. Và nếu mình muốn ngon hơn thì cho một chút xíu bột ngọt vô nữa. Khi khoai đã chín rồi đó, tức là mình sẽ thử, mình thấy nó chín bùi thì lúc này mình bắt đầu mình mới cho nước cốt dừa còn lại vô, 200ml nè. Nhớ là nước cốt dừa mình sẽ cho sau cùng để cho nó béo và nó không có bị gắt dầu. Nếu như nhà không có ăn thuần chay á, thì thay vì nước mình có thể cho sữa thì nó lại càng thơm và béo hơn. Trước khi ăn á, thì mình sẽ cho củ hành tây cắt lát vô, bởi vì củ hành tây chỉ cần mình nấu 1-2 phút là nó chín rồi. Mình khuyên sẽ cho rau thơm lên để mình chụp hình. Còn nếu không thì cô bác anh chị em và các bạn mình sẽ cho ra tô rồi mình mới cho rau thơm. Mình khuyên trình bày như vậy nè, để chụp hình thôi à. Rồi bây giờ mình sẽ múc ra. Hôm nay mình khuyên sẽ múc hết ra cái tô lớn luôn để cho mình nhìn thấy cái tỷ lệ giữa nước với lại cái. Nó rất vừa vặn luôn. Nấu cách này á, thì mình khuyên thấy rau củ nó thấm vị, bùi béo và nó không có bị nát. Khoai nó chín mềm, còn cái nước á, thì nó không có bị lên. Cái vị nó cũng rất vừa ăn luôn và mùi thơm rất đặc biệt. Món này mà nấu tiệc đó là lý tưởng lắm luôn á. Trong các bữa tiệc chay hoặc là tiệc mặn mà mình nấu cái món này ai cũng thích. Bởi vì có thể ăn với bún nè, ăn với cơm, ăn với bánh mì, hoặc là sợi hủ tiếu cũng ngon nữa. Cô bác anh chị em và các bạn mình thích ăn với cái gì nhất nè. Rồi rau thơm mình sẽ cho lên. Có rau quế là ngon lắm luôn đó. Một tô luôn. Ngon ghê chưa? Nhìn cái màu nó đẹp, thiệt là đẹp luôn. Và rau củ quả nó cũng hài hòa về màu sắc và hương vị. Mình khuyên vừa nướng xong 2 ổ bánh mì và mình cắt lát ra. Vậy là mình khuyên vừa xong một nồi cà ri chay. Cà ri chay ngon như là cà ri mặn để mình chấm bánh mì nè. Sắn khoai ra mình thấy khoai rất là bùi, không có bị bở. Chín cũng vừa phải luôn. Mình khuyên mến chúc cô bác anh chị và các bạn cùng gia đình mình thêm món chay ngon. Và đừng quên đăng ký kênh, bấm like nếu thích video của Mình Khuyên chia sẻ và giới thiệu cho nhiều người cùng xem. Video mới Mình Khuyên sẽ đăng lên vào các ngày thứ 3, thứ 6 và thỉnh thoảng chủ nhật. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.